Quốc sắc Treo Bao lì xì đón Tết đến cực vui cùng baby sắc. Không khí Tết rộn ràng tràn ngập tim đấm ấp baby sắc cozy si khi các baby sắc sẽ tăng cùng nhau tham gia quốc sắc hoạt động Treo Bao lì xì đầy màu sắc và tiếng cười. Bé chọn bao mình thích, dán CD tơ cá, hoa mai, hoa đào. Bé hào hứng Treo Bao lì xì lên dây xuân, dây chăm chỉ, ngóc ngách ngập tràn sắc nét. Làm quen tình nghĩa bao lì xì ngày Tết. Học trò được chia sẻ và cùng nhau hoàn thiện không gian chung. Mỗi chiếc bao lì xì không chỉ mang sắc xuân mà còn chứa đựng niềm vui để sự háo hức đến ký ức tuổi thơ thật đẹp của các bé tại baby sắc. Và trong ánh mắt lấp Quý có một bé nhà mình tham gia những sắc nét ngỡ đến giàu trải nghiệm đến ngập tràn tiếng cười như thế này không? Hãy comment bên dưới để baby sắc biết rồi nhé.